Lúc em sang đây được 3 tháng thì em có cảm giác người kiểu nó mất ngủ ấy, thì tâm trạng nó cũng căng thẳng. Những lúc là mình mất trắng, thì những lúc mà mất ngủ thì tâm trạng của mình cái nó cảm giác là nó mệt mỏi và tâm trạng nó hoảng loạn ấy chị. Mình lại là người ngoại quốc thì cái tiếng Hàn của mình lại không được tốt đấy, thì mình lại càng lo lắng hơn về những cái vấn đề về đi bệnh viện, rồi là về những lời tư vấn của bác sĩ, hoặc là cũng không biết để tìm những sự trợ giúp từ đâu về những vấn đề đấy, thì làm cho mình càng thêm lo lắng hơn ấy. Đối với mình á, thì là thường là những người lao động đó á, thì thường là họ những cái vấn đề về ví dụ như là họ mất ngủ, hay là những cái vấn đề là họ cảm thấy bất an, lo lắng, hay là họ có những cái vấn đề như là về cái sức khỏe tinh thần, nói chung là về cái sự giống như mình gọi là trầm cảm đấy, kiểu như vậy. 여러분은 자살에 대해 누군가와 이야기해 본 적 있으신가요? 내 가족, 친구, 동료가 너무 힘들어서 죽고 싶다고 말한다면 우리는 어떻게 이야기해야 할까요? 앞으로 20분 동안 우리는 자살에 대해, 그리고 자살을 예방할 수 있는 활동에 대해 이야기를 할 것입니다. 지금 이 영상을 보고 있는 여러분의 작은 관심과 실천이 소중한 사람을 지키는데 큰 힘이 될 수도 있다는 걸 기억해 주세요. 이제 세 사람의 이야기를 들어보고자 합니다. 앞으로의 이야기는 자살을 경험했거나 남겨진 사람들의 이야기입니다. 그들의 이야기는 우리 모두의 이야기이기도 합니다. Thì cũng có một đôi lần thì em cũng nghĩ là kiểu là những lúc như căng thẳng, những lúc mệt mỏi và cái tâm trạng như thế, thì cũng nghĩ là thà chết đi còn hơn ấy. Thì cũng có một đôi lần thì cũng nghĩ đến cái chết. Nhiều lúc người như kiểu như ở trên mây ấy, như kiểu mất hồn ấy, thì nhiều lúc em cũng nghĩ là sống như này thì thà chết còn hơn ấy. Nhưng mà cái kiểm soát được cái lời nói hoặc cảm xúc, bởi vì là lúc đấy là cảm giác lúc nào cũng căng thẳng và mệt mỏi. Nhiều lúc là cũng muốn là nghĩ là cũng giải thoát cho, thứ nhất là đỡ khổ mình và đỡ khổ những người thân xung quanh của mình. Thì là do là em thì cũng ở một mình, thì là những người mà để tâm sự hay là để nói chuyện, hoặc là có những người để thường ở một mình, thì cảm giác là nó cô đơn, nó buồn hơn. Chúng là người lao động ở bên này thì có rất là nhiều khó khăn, nhưng mà mình nghĩ là cái khó khăn về tiếng Hàn, hoặc là hay là cái sự cô đơn của họ ở bên này là rất là nhiều. Mình nghĩ là những cái người đó thì họ thường nói với mình là có cái gì đó họ lo lắng về công việc, lo lắng về tiền bạc, hay là cái sự cô đơn của họ dẫn đến là họ không có ngủ được, rồi là dẫn đến có những cái bất an, những cái lo lắng, và cuối cùng là dẫn đến là họ bị trầm cảm. 이주해서 산다는 것이 굉장히 어렵습니다. 그래서 어느 나라나 이주민들의 삶이 경제적으로 부유하든 경제적으로 어렵든 이주라고 하는 것 자체가 높은 스트레스이기 때문에 첫 번째로 이제 높은 스트레스로 인해서 그런 미치는 영향이 하나 있고요. 또 두 번째는 아무래도
이 노동 조건이나 환경이 조금 더 열악하고 힘들기 때문에 거기서 오는 스트레스도 굉장히 큰 것 같아요. 그리고 언어적 의사소통이 조금 더 원활히 잘 돼서 이해를 받고 또 이해를 하고 그렇게 해서 서로 의사소통이 빨리 돼가지고 여러 가지 오해나 이런 게 풀리면 좋은데 그런 언어적 의사소통의 어려움도 또 이주 노동자가 조금 더 자기의 어려움을 푸는데 큰 어려움을 주는 문제가 되는 것 같고요. Tôi nghĩ rằng ngăn ngừa, phòng ngừa cái việc tự tử là rất là có thể. Nên là trước khi làm một điều gì đó, bạn hãy nghĩ rằng tôi là số 1, tôi là người hạnh phúc nhất, tôi không sao cả, tôi cố gắng một chút là sẽ ổn thôi. Mình nghĩ các bạn nên có cái suy nghĩ tích cực hơn một chút. Thì em nghĩ là cũng như chương trình, tạo ra những cái chương trình hoặc là những cái chương trình hiện tại như bây giờ đang thực hiện, và những cái chương trình ngoại khóa để cho những người nước ngoài đang cư trú tại Hàn Quốc được giao lưu, được có thể làm và tạo ra những tổ chức để có thể là tư vấn về những đưa ra những người tư vấn hoặc là những cái người cũng đã từng trải qua thì sẽ giúp ích được hơn cho những người mà sắp tới sẽ sang và định cư ở Hàn Quốc, sinh sống ở Hàn Quốc. 이주 노동자 분들은 말할 기회가 더 없는 것 같아요. 말할 기회가 없었기 때문에 들어주는 기회가 더 소중한 것 같아요. 내 편이 나를 이해하면서 들어주는구나. 이런 기회를 통해서 좀 쌓인 게 많이 풀릴 것 같아요. 이주해 온 이곳에 내가 있을 자리가 굉장히 없다고 생각하는데 이 사람 옆에 있으면 되겠다. 우리는 단지 존중하며 들어줬을 뿐이라고 생각하지만 이 사람에게는 어떤 하나의 계기가 된다. 주변 사람들이 자살에 대한 생각으로 힘들어할 때 우리는 생명 지킴이가 되어 그들을 자살로부터 지켜낼 수 있습니다. 생명 지킴이란 주변에서 자살 고위험군을 발견하게 되면 적절한 위기 상담 서비스를 받을 수 있도록 전문기관에 연계하여 자살을 예방하는 사람을 말합니다. 생명 존중. 생명 지킴이 교육의 핵심적인 철학입니다. 생생하게 포착하기. 명확하게 물어보기. 존중하는 태도로 들어주기. 중요사항 전해주기. 주변 사람들이 자살에 대한 생각으로 힘들어하고 있다는 것을 발견하면 우리는 생명 존중 활동 전략을 활용하여 대화를 시작해 볼 수 있습니다. 자살에 대해 생각하고 있는 주변 사람들의 변화를 살펴보아야 합니다. 그들의 언어, 행동, 상황에 어떤 변화가 나타나는지 생생하게 포착하는 것이 생명 지킴이의 첫 번째 전략입니다. 가족 또는 친구가 직접적으로 죽고 싶다는 말을 하거나 간접적으로 힘들다는 표현을 하고 있다면 불면 또는 과수면, 식욕저하 또는 폭식, 주변 정리, 감정 기복, 대인 기피, 자해 행동, 외모 무관심 등의 행동 변화가 있다면 경제적 어려움, 상실에 대한 경험, 외로움, 질병, 폭력 등에 대한 스트레스 상황에 처해 있다면 이것은 자살에 대한 위험 신호를 보내는 것일 수 있습니다. 지금부터 인터뷰를 통해 위험 신호를 살펴보겠습니다. Thì cũng tâm sự là bây giờ là cảm giác như là người không mệt mỏi rồi là căng thẳng rồi là cảm giác tuyệt vọng cái thứ, thì cũng nói những cái câu rất là gọi là bi quan ấy. Thì lúc như thế thì công việc thì mình không thể làm được tập trung. Thứ hai nữa là
Mình hay cáu gắt điện thoại về cho người thân hoặc là cho vợ thì hay cáu gắt hay nổi nóng, mình không thể kiểm soát được cái cảm xúc của mình ấy. Ví dụ như là có thể là do áp lực công việc hoặc là do cái môi trường sống mình bị thay đổi đột ngột, hoặc là rồi là có thể là do mình cũng một mình nữa, thì không có những người ngoại quốc cùng mình, cùng với nước Việt Nam cùng mình ấy, thì nhiều lúc là cũng nghĩ cũng buồn. 그렇다면 생명지킴이는 어떤 상황을 포착했을까요? Đối với những cái người như vậy á, thì ví dụ như là những cái người mà họ cảm thấy cô đơn á, thì họ hay thường nói là em cảm thấy là ở đây rất là chán, sống ở đây rất là chán, nên là em cũng muốn là sớm về, không có muốn ở lại lâu nữa. Ví dụ như họ thường nói như vậy. Hoặc là lần đầu bạn ấy đến á, thì bạn ấy nói rằng đêm bạn ấy mất ngủ, rồi là tim thì đập rất là nhanh, bạn ấy cứ lo lắng bồn chồn, đó thì là cứ đau cả thần với đau cả lưng nữa. Khi mà sang đây lao động á, thì cũng có nhiều bạn là bởi vì cái sự lao động ở Hàn Quốc nó chịu cái sự khắc nghiệt, làm việc rất là nhiều giờ này kia, nên là các bạn không chịu đựng được. Hoặc là sang đây các bạn nhiều khi là có cái suy nghĩ là một tháng kiếm được rất là nhiều tiền, nhưng mà mình không kiếm được như mong muốn, hoặc là công việc mình không mong muốn thì dễ là chán nản, dễ stress. 우리는 상대방이 직접적으로 죽고 싶다는 표현을 하지 않았더라도 자살의 위험 신호를 생생하게 포착해낼 수 있어야 합니다. 이제 그들에게 다가가 최근에 무슨 일이 있었는지, 혹시 자살에 대해 생각하고 있는지 물어보며 이야기를 시작해야 합니다. 가족이나 친구의 자살 위험 신호를 포착했다면 자살이라는 단어를 활용하여 명확하게 직접적으로 물어봐야 합니다. 자살을 생각하고 있는 사람에게 자살에 대해 질문하면 이야기하는 과정에서 감정이 환기되어 자살 생각을 감소시킬 수 있습니다. 그러니 여러분이 느끼고 있는 두려움과 부담감을 잠시 내려놓고 상대방을 위해 명확하게 질문해 주세요. 그리고 자살 생각에 대해 질문을 할 때는 상대방의 자살 위험성이 어느 정도인지 파악하는 것도 필요합니다. 먼저 자살 위험성을 평가하기 위해서는 5가지 질문을 해볼 수 있습니다. 당신은 자살 생각이 있으신가요? 그렇다면 자살에 대한 계획도 구체적으로 세운 적 있나요? 자살을 위한 수단도 가지고 계신가요? 자살 시도를 하려고 생각해둔 날짜가 있나요? 과거에도 자살 시도를 한 적이 있으신가요? 자살이라는 단어가 낯설게 느껴진다면 말하는 연습을 해보는 것이 좋습니다. 생명 존중의 명은 뺑뺑 돌리지 말고 명확하게 물어봐라. 자살 그 자체에 대해서 물어보고, 그 다음에 자살과 관련된 시도나 행위 이런 거에 대해서 아주 명확하게 물어보는 것이 오히려 도움이 된다. 근데 사실 이게 되게 어려운 것 같아요. 어려운 것 같은데 오히려 그거를 그렇게 말하게 되면 사람들이 그걸 말함으로 인하여 오히려 그런 자살 충동이 줄어든대요. 자살 위험 신호를 포착하고 자살에 대해 명확하게 물어볼 때는 항상 상대방을 존중하는 태도로 들어주셔야 합니다. 자살 생각을 한다고 비난하거나 상대방의 이야기를 사소한 일로 취급하게 되면 마음의 문을 닫아버릴 수 있습니다. 내 경험을 기준으로 조언하거나 가르치려 하지 말고 상대방이 더 많은 이야기를 할 수 있도록 있는 그대로 들어주는 것이 중요합니다. Đầu tiên thì mình nghĩ là mình cũng rất là đồng cảm đối với họ, bởi vì là mình cũng là một người di trú từ nước ngoài sang Hàn Quốc. Mình cũng từng bị stress rất là nhiều về công việc, về gia đình, về cuộc sống ở bên này. Nên là đầu tiên
thì mình rất là tin tưởng những lời họ nói. Mình cảm thấy là như mình những lời của họ nói cũng như hoàn cảnh của mình ngày xưa vậy đó. Nên là mình rất là đồng cảm ở chỗ đó, và mình thường lấy những cái kinh nghiệm của mình để an ủi họ. Cái phương pháp mà đối với em ấy, để giảm stress nhất thì là đấy là tìm được ra cái người mà đồng cảm với mình ấy. Có thể nghe tâm sự của mình, vì về cái sức khỏe tinh thần này nó không như là những cái ví dụ như mình gãy chân gãy tay thì có thể là hiện hữu mình sẽ nhìn thấy ngay ấy. Còn về cái sức khỏe tinh thần này thì nhiều khi là bình thường mình rất là vui vẻ, mọi người nhìn vào mình sẽ rất là bình thường, không có vấn đề gì về tâm lý cả, nhưng mà thực ra là mình cũng rất là mệt mỏi. Thì là cái quan trọng nhất là tìm được cái người mà thấu hiểu mình về cái vấn đề về tâm lý như vậy, nói chuyện với gia đình và những người mà thấu hiểu cái bệnh, là cái vấn đề đấy của mình gặp phải. 지금까지 자살 위험성이 있는 사람을 발견해서 위험 징후를 포착하고 자살에 대해 명확하게 물어보고 존중하는 태도로 들어줬다면, 마지막으로 상대방을 위해 중요한 사항들을 전달해줘야 합니다. Đầu tiên là đối với những cái chị ở các cái trung tâm khác cũng làm công việc mà giống như bọn mình, giống như mình á, thì mình thứ nhất là mình cũng rất là cảm ơn đến các cái chị em ở đấy, bởi vì là có những lúc mà mình không biết các cái thông tin thì cũng đều hỏi các cái chị đấy, thì các chị đấy cũng đều giúp đỡ mình, hoặc là có những cái trường hợp mình không biết phải giải quyết như thế nào thì mình cũng có thể hỏi qua chị đó, thì các cái chị ở các trung tâm cũng giúp đỡ mình rất là nhiều. Thật sự là rất cảm ơn các chị. 공공 영역에서 이주민 분들을 대할 수 있는 기관들을 알려줘서 어떻게 도움을 받을 수 있는지에 대한 중요한 정보를 전해주는 게 이 생명 지킴이가 이제 해야 하는 일을 담은 저희들의 전략이다, 이렇게 말씀드릴 수 있겠습니다. 한국에서는 모든 자치구의 보건소와 정신건강복지센터에서 정신건강과 자살 예방 상담을 진행하고 있습니다. 전문기관의 도움을 받을 수 있도록 권유하여 상담 동의를 받은 후 가까운 보건소나 정신건강복지센터에 생명지킴이가 직접 전화해 내용을 전달해 주시면 됩니다. 1577-0199 109는 24시간 전화 상담이 가능하며, 생명이 위험하다고 생각되는 응급 상황이라면 본인의 동의가 없더라도 112, 119에 신고하여 안전을 먼저 확보해 주셔야 합니다. 생생하게 포착하기. 자살 위험 신호를 보내고 있는지 만 행동 상황의 변화를 포착해 주세요. 명확하게 물어보기. 자살에 대해 생각하고 있는지 명확하게 물어봐 주세요. 존중하는 태도로 들어주기. 비난하거나 조언하지 않고 있는 그대로 들어주세요. 중조사항 전해주기. 자살 생각으로 힘들어하는 사람에게 상담받을 수 있는 전문기관을 알려주고 동의를 받아 연결해주세요. 지금까지 배운 생명 존중 활동 전략을 잘 기억하며 퀴즈를 통해 연습해 봅시다.
Mình nghĩ là mình cũng là một người mất bố mẹ rất là sớm. Bố mẹ mất sớm thì mình hiểu được cái nỗi đau mất mát người thân nó như thế nào. Bạn là một người rất là khỏe mạnh, được bố mẹ ban tặng cho một cái thân thể rất là khỏe mạnh. Thế thì tại sao bạn không sống một cuộc đời nó có ý nghĩa hơn? Chia sẻ là tất cả là mình sang để no cho cuộc sống của mình, cũng để cho nó có thể là tốt hơn ấy. Mình mong rằng là những người mà sang đây thì sẽ luôn được giữ vững được cái tinh thần lạc quan và luôn tự tạo cho mình những cái niềm vui và những cái tinh thần lạc quan nhất. 생명 지킴이, 영어로는 게이트키퍼라고 하는데요. 본인 자신은 아주 힘들어서 죽음의 길로 가고 있다, 이런 거를 잘 모르고 있을 때 주변 사람들이 이런 죽음의 길로 가고 있는 것을 잘 알아낼 수 있다면 그분들이 죽지 않고 살아날 수 있거든요. 이런 교육을 통해서 주변의 동료들을 지켜주는 사람들을 만들어야 되겠다, 이런 생각을 하고 있고요. 위기의 상황에서 손을 내미는 일은 한 사람의 삶을 일으키는 일. 작은 관심과 실천으로 생명을 구하는 역할을 이제 여러분이 함께 해주세요.